all those things. Dạ, chúng ta có thể quan sát xem tất cả những cái kiểu bệnh nhân này. When we want Khi chúng ta muốn to do early treatment, I want điều trị sớm, to normalize skeletal problems. chúng ta phải bình thường hóa cái lệch lạc về xương. I want to correct the function. Dạ, chúng ta cần phải chỉnh rồi. I want to Và tôi muốn use the growth. dùng cái sự tăng trưởng. And I want to Và tôi muốn use dùng the forces of occlusion. dạ, và dùng cái lực của cái sự nhăn. This is very important. Lực của khớp cắn, điều này nó rất quan trọng. We need to change the occlusion capacity of our Chúng patients. ta cần phải thay đổi cái capacity, cái khả năng. This is a very beautiful slide. Đây là một slide rất là đẹp. And you honestly, Và chân thành mà nói, this is an original slide. Professor Ricketts, he gave me this lecture. dạ, và cái này là cái bài của thầy Ricketts, ông thầy Ricketts để cho. He gave me this PowerPoint. Ông cho chúng tôi cái PowerPoint 1999. 1999. It's exactly from him. Dạ, cái này thì chính xác của thầy. I didn't change anything. Không thay đổi gì cả. And Và he said, ông ta nói rằng recruit forces of occlusion. thu hút cái gì? Recruit the forces, dùng cái lực của khớp cắn, tận dụng lực khớp cắn. What is the meaning of this? Cái ý nghĩa của chuyện mà tuyển mộ hay là thu hút cái lực của khớp cắn là gì? What is the meaning of recruit? Recruit là một tuyển mộ, tuyển lính, tuyển quân, tuyển người vô là recruit, tuyển nhân viên cũng có thể dùng. Let's try to understand this Chúng phrase. ta thèm hiểu thêm. Because early treatment means Bởi vì trước đây thì điều trị sớm có nghĩa là muscles. cơ. Early treatment means ligaments. Dạ, dây chằng nha chu. Early treatment means nerves. Là chúng ta có cái thần kinh, dây chằng thần kinh. Early treatment means vessels. Và điều trị sớm có nghĩa là mạch máu, cái mạch máu. And early treatment means function. Và cái nữa là điều trị về chính chức năng. When the patient is under a malocclusion, Khi bệnh nhân bị sai khớp cắn, how is the occlusion? làm thế nào để chúng ta làm cái điều trị cho bệnh nhân? Bad. Xấu. And the muscles are not Dạ. working properly. Và thì chúng ta thấy là làm không có đúng cách. Every time the patient chew, Và mỗi lúc bệnh nhân nhai là touch the teeth, nó chạm các răng, or even worse, hoặc là thậm chí là còn tệ hơn. or let's say no worse, I mean even more powerful. Dạ. Còn cái tôi dùng cái kia là tôi sẽ During the night, powerful, mạnh mẽ đẹp. when the patient clench, when the patient bruts, Khi bệnh nhân chảy răng, what's going on? dạ, điều gì xảy ra? What's going on for the whole skull complex? Dạ, thì cái gì xảy ra cho toàn bộ cái phức hợp của đầu sọ? This is the moment, the process of growth. Đây là cái quá trình của cái sự tăng trưởng. And the muscles are sculptors. They are sculptors. They will carve the bones. Dạ, thì những cái điều trị này nó giống như là điêu khắc cái xương. Cái lực nhai này nó sẽ tạo thành cái xương theo cái dưới tác động của lực nhai. If I have, for example, just a little example. Cho ví dụ nhỏ. The patient, this little kid, bệnh nhân là một đứa trẻ nhỏ. had a big restoration on the decidus molar. Dạ, có những cái trám ở trên cái răng cối. Patient came to the dentist, and dentist put a high restoration. Dạ, và đến nha sĩ đặt cái khớp cắn cao. What do you think will happen? Các bạn nghĩ chúng ta có cái gì? I have a prematurity. Chúng ta có prematurity ấy. And the whole system Và toàn bộ cái hệ thống will need to adapt để cần phải adapt, thích nghi lại to this situation. với lại cái tình huống. If I extract Nếu tôi nhổ decidus tooth, dạ,
the same thing. Như vậy. I have the muscles need to adapt. Tôi có cái luận văn tôi là phải là điều chỉnh. When we have a bad occlusion Khi mình có cái cắn sóng on the deciduous teeth và cái năng sữa, at any age, but I mean we are talking about deciduous now, okay? nhưng mà chúng ta sẽ nói cái này ở đây. The muscles need to adapt. Chúng ta cái cơ nó phải thích nghi theo. And to avoid some movement. Để tránh cái. And this way, the whole skull, the whole bones distort. Và kết quả là toàn bộ các cái khối xương sọ cũng như xương mặt của mình bị phá hủy. If I have a crossbite, Nếu chúng ta có cắn chéo, it's the same thing. cũng y như vậy thôi. The patient will start to shear one side only. Và bệnh nhân sẽ bắt đầu nhai một bên. Use one in one side. Chúng ta dùng có một bên. The muscles will be stronger. Lúc đó cái cơ cắn mạnh. And the other side, relaxed. I have distortions. Ở đây thì nó bị là biến dạng. So recruit forces of occlusion. Chúng ta tuyển mộ những cái lực. If I have a class 2 case, nếu chúng ta có cái ca hạng 2, or if I have a class 3 case, và chúng ta có cái ca hạng 3, I can use the occlusion rồi có thể dùng to change the bone's growth direction. Chúng ta có thể làm cái cuộc để thay đổi cái hướng tăng trưởng của xương không? To normalize dysplasia. Để làm bình thường lại cái xương. This is very nice. Điều này rất là hay. Remove habits. Và chúng ta tháo gỡ cái thói quen này. The best moment. Đó là thời điểm tốt nhất. We can put here 40 benefits of 40 Và Vicket liệt ra đây 40 cái lợi ích của điều trị. I don't want to be here to you. This is too long. Tôi không có đi ngồi phân tích cái này ra. But it's very beautiful. Nhưng mà nó có đó. But it's too much. Nhưng mà chuyện này We don't rất have nhiều. time. 15 18 chỉ. Third, look, this is a lot of fun. As I say, this is his original slide. I like this one. Tôi thích cái này. I like this one. Dạ, tôi thích cái này. I like this. I like this. Many ones. Okay. Here, thì chúng ta làm cho vài ngày. I can point you reasons to treat only the deciduous teeth. Dạ, chúng ta có thể là điều trị không cần cái răng cốt nhọn. Điều trị cho. If I have open bite, chúng ta có những cái trường hợp nào phải điều trị ở cái bộ răng crossbite, cắn chéo với cắn hở. we need to immediately Chúng ta treat. cần phải điều trị liền. If I have crossbite, Nếu như chúng ta bị cắn chéo, we have deep bite, nếu như chúng ta bị cắn sâu, we need to treat. chúng ta cần phải điều trị. An open bite. Và open bite cắn hở. If I have Dạ, nếu chúng ta có cái hàm class 2, hạng 2 răng cốt or deep bite, or open và bite, cắn doesn't matter. hở. Okay, we need to treat. Dạ, khi chúng ta muốn điều trị. The class 2 division 2. Hạng 2 chia 2, đó là những cái tình trạng mình đang điều trị ngay trong đó I sẽ don't want this thing happen. cắn This chéo, one. cắn sâu, hạng 2 chia 2. Class 2, Hạng 2 2. chia 2. If we see crossbite, Và nếu như chúng ta thấy cái crossbite cắn this is chéo, division 1. That's the division 2. đây là division 2. If I have 2 deep bite, Chúng ta có hai cái deep bite, hai ca cắn sâu in the class 3, và cái class 3. if I have the class 3, we can do many things as well. Và thì chúng ta không có cái class 3 á, mình có thể làm rất là nhiều điều, Many things. rất nhiều điều.
So, basically, Về căn bản, if we wait for the teeth, nếu chúng ta chờ các răng mọc lên, it will be way harder case. chúng ta sẽ có một cái ca khó hơn nhiều. What is the problem? Cái vấn đề là gì? It's very hard to receive the patient so early in our office, so Rất khó young, so mà young. mình có thể là điều trị nhận được bệnh nhân mà tuổi còn rất nhỏ. When you start to see kids, Khi chúng ta bắt đầu thăm khám, I start to see my patient at 3 years old. và tôi có thể tìm cái bệnh nhân của tôi trước đó là 3 năm. Before that, there's nothing that we can do much. Sau đó I chúng ta just không thể see. làm được. 3 years old, usually I don't manage. Bệnh nhân có. But at 4, Nhưng mà lên 4 á, yes, we can. nó có thể. At 5, it's starting to get late. Và nó có thể bị lệch lớn rồi đó, và nhiệm vụ của chúng ta phải dìu dắt cho nó đi đúng hướng. The best age Để thành một cái công is nhân in tốt. between 4 and 5. Nó nằm ở chỗ giữa 4 và 5. We can do so many good things. Chúng ta có thể là làm rất nhiều điều tốt đẹp. The malocclusion worsen. Have you ever seen Và các bạn đã từng thấy, extreme, các từng thấy, class 3, extreme class 3 hạng 3 nặng sự nặng prognatic với cái orthognathic at 3 or 4 years old? với ông về cái 3 or 4. Have you ever seen? Các bạn có thể thấy được Stream. những cái hạng 3 rất là nặng ở 3 or 4 và ở 3-4 tuổi. Have you ever seen? Các bạn thấy không? Các bạn có thể gặp một cái ca mà hạng 3 nặng ở dưới 4 tuổi không? Yes, they say yes. Stream? Cực kỳ ghê. Hạng 3 nặng. Here? No. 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 Stream. Okay, Vietnam it can happen, but I Việt mean, Nam thì có thể xảy ra. it's not common. Okay. Yeah. So I see at 6. Tôi thấy có 6 tuổi. I show you the 6 years old kid from Và here. tôi đã trình bày cho các bạn cái đứa bé 6 tuổi ngày hôm qua. She was 6. But at Bệnh nhân 3 6 or tuổi. 4, Nhưng mà 3 tuổi, 4 tuổi no. không. I see crossbite, Tôi gặp tình trạng cắn chéo. but I don't see huge bones like Nhưng mà this. tôi không thấy có cái xương nó lớn. As I don't see dramatic class 2s as well. Bởi vì cũng như vậy tôi có thể nói cái hạng 2 như vậy, nó cũng có trong trường hợp mà hạng 2. I have the signals of the class 3. I have the signals of the class 2. Giờ chúng ta có những tín hiệu của hạng 2, có những tín hiệu của hạng 3. But I don't have the things full established. Nhưng mà tôi chưa có các cái răng nó được thiết lập đầy đủ, nó mọc ra như thế. That's a real good thing. Đó là cái điều tốt thực sự. What happened between Cái điều gì xảy ra giữa 4 4 and the 6? 4 và 6? What happened? Điều gì xảy ra? Why the patient at 4 is not so bad? Tại sao Why the reasons? At 4 is not so bad, malocclusion. And at 6, yes. Làm thế nào bệnh nhân nhận được cái bệnh sai hình khớp cắn nặng như vậy khi mới có 6 tuổi? Why? Tại sao? That is important. Dạ, rất là thú vị. Why I never see Tại sao tôi không bao giờ gặp a class 3 hạng 3 high angles góc going cao at those ages? ở những cái tuổi này? Tại sao không nhận được là hạng 3 là góc cao? I can see a low angle, but not Tôi có thể high. thấy cái ca này đi cùng với low angle. So questions that usually these things make me Và Think những cái a câu lot. hỏi đó nó làm cho mình đau đầu. make me crazy.
làm cho chúng ta điên đầu. Because those things are not in the books. Và dù là có cái gì nó không được viết ở trong cuốn sách. You cannot read this anywhere. Các bạn không thể đọc nó ở trong nơi nào đó. So what is the difference between a 4 years old kid and a 6 years old kid? Và cái gì là sự khác biệt giữa 4 tuổi và 6 tuổi? What happened in between here? Và cái gì nó xảy ra gì đó? 2 years only. Yeah. 4 to 6. 4 đến. What happened? Sorry? The center of growth is Cái trung tâm của sự tăng trưởng là xương hàm dưới. Primary and secondary growth. No. Cũng không phải. It's related to the growth, but not located to Nó có the liên quan đến sự tăng trưởng nhưng mà nó không phải là cái. It's growth of everything. Yeah. Nó liên quan sự tăng trưởng của tất cả mọi thứ, tăng trưởng chung chung. We have 2 growth spurts Chúng ta có 2 cái bùng phát tăng trưởng in our life. ở trong đời chúng ta. One is between 4 and 7. Là một cái là từ 4 đến 6 tuổi. The kids are too small. Yeah, những cái trẻ nó nhỏ vậy. Suddenly Yeah. become 6. And the mom start to buy new shoes, new clothes, new everything. Và bà mẹ bắt đầu phải mua đồ mới cho nó. Nó lớn rất là nhanh. It's good to understand. You ask to the mother, because father knows nothing. Và các chị cứ hỏi về bà mẹ chứ đừng hỏi ông cha là hỏi về áo quần của nó, giày dép rồi nó chặt hết. Are you changing clothes? Dạ, có mua đồ mới cho nó thường xuyên. Very often. Dạ, rất là Oh thường my xuyên trong God! ngày. Every week I need to buy a new shoe. Dạ, thì ông kêu, bà kêu là tuần nào cũng đi mua giày mới. Dạ, hơi nói quá hôm nay quá. Because this kid is grown. Vì đứa bé nó tăng trưởng. In big sport. Yeah. After 6, Sau 6 tuổi. I have a plateau. Dạ. Như vậy là có một cái đợt bùng phát đầu tiên là đợt bùng phát ở cái tuổi mà 5-6 The tuổi. kid will grow, but not Dạ. much. Cái sau đó cái sự tăng trưởng, cái tốc độ tăng trưởng nó có nhưng mà tốc độ nó thấp, cứ vững chắc nó lại không thấy thay đổi nhiều. When Cho the đến kid reach around khi đứa trẻ nó đến khoảng 10 to 10 12, tuổi, 12 tuổi là tăng trưởng bùng phát tự nhiên. another sport. Yeah. Cần có một cái bùng phát thứ hai. Nhớ anh chị ngồi coi lại các cái sách về tăng trưởng. This moment varies a little bit. Rồi cái bùng phát ở 11, 12, 9, 11, 12 tuổi tùy cái đứa. Nhưng mà mình thì thường khai thác cái đó mà mình quay rằng là chỗ 6 tuổi có cái giai đoạn bùng phát mà không bằng cái cường độ sự bùng phát nó không bằng ở vậy thì. And the girls Và bé gái are worse. Bé gái thì nó bị ảnh hưởng tệ Because the hại. girls, Bởi vì bé gái every year and every moment, they are stopping the growth or having this spurt earlier. bởi vì mấy đứa bé bé gái nó sẽ ngừng tăng trưởng sớm hơn. So the girls, we don't have much time. Cho nên bé gái mình không có nhiều thời gian. When I have a girl, Khi class mình 2, gặp class một bệnh 3, nhân hạng 2, hạng 3 mà là bé gái, I don't have much time. But with the boys, I have more time. mình không có thêm thời gian. Nhưng mà với con trai thì mình có thời gian. If I go into a little mistake, if something doesn't work, okay, I have another chance. Và nếu như mà tôi làm một cái lỗi lầm gì đó thì the tôi boys có thể, are con trai tôi có thể đổi. Growing longer. Bởi vì cái giai đoạn tăng trưởng của con trai dài. But not the girls. Nhưng mà với bé gái I have patients in my office that really stop the growth around 10, 11. thì tôi có những bệnh nhân nữ ở phòng của tôi bắt đầu là ngừng tăng trưởng khoảng 10, 11 tuổi. That's a reality. Đó là thực tế. So you need to have this in mind. Chúng ta cần phải có cái này. When you see girls, you need to be careful. Khi chúng ta gặp bé gái thì chúng ta phải cẩn thận. You need to act fast. Chúng ta cần phải hành động nhanh liền, phải điều Why khiển. is okay? We can have more time. Yeah. Here I have a lot of material, but I like this. Và đây là một cái tài liệu, một cái phần tài liệu và tôi thích cái này. It's exactly what I just showed you. Đây là chính xác những gì tôi đã cho các bạn xem. We need to use the natural growth. Chúng ta cần phải sử dụng cái sự tăng trưởng tự nhiên. The patient's growing
distorted. Dạ, thì bệnh nhân đang tăng trưởng cái tự nhiên vị bị We need to recatch. chúng ta cần phải tóm lại cái sự tăng trưởng tự nhiên. Get Dạ. to the natural Để đưa đến development cái sự phát triển bình thường của of các occlusion. răng Put this patient into the good occlusion. và đưa bệnh nhân vào trong cái khớp cắn tốt. Recruit the forces of it. Dạ, rất là tốt. And please Và act faster with hành động girls. nhanh hơn. Because girls are, we need to act fast. Dạ, và nữ là chúng ta phải hành động nhanh hơn. And our objectives are skeletal, functional, and biological. Dạ, và cái mục tiêu của điều trị sớm chúng ta là nhắm vào xương, chức năng và cái sinh học. And what can we have as orthodontic mechanics Cái là thế nào để chúng ta có thể làm được cái gọi là cơ học chỉnh nha to kids? và cho trẻ con. This is Ricketts' slide. Đây là cái slide thứ nhất. I changed this a little bit. Và tôi đổi cái này một tí. We can go with some extra auto Chúng forces. ta có phương pháp á, cơ học mà trong chỉnh nha chúng ta có cái phương pháp thứ nhất là phương pháp orthopedic We can để go- tăng xương để chúng ta có thể dùng khí cụ ngoài miệng. Quad helix, bihelix. Chúng ta có thể dùng khí cụ là quad helix hoặc là bi helix. Quad Trong ngày hôm helix. nay chúng ta sẽ học We will practice today. và ngày hôm nay chúng ta sẽ thực hành. Bolstering, elastics. Now I am against of that. So that Dạ. I changed Thì this. cái này là A little bit. dùng cái thun tôi bỏ. I would tell you Tôi sẽ nói với các bạn. extra auto forces. Và cái lực ngoài mặt á, và miệng á, I leave this for early permanent. tôi giao cái đó cho cái giai đoạn là early permanent, đầu tới của răng vĩnh viễn, đầu của For răng the vĩnh viễn. deciduals, Còn đối với răng sữa á, you can put các bạn có thể đặt extra auto forces. lực lực It's ngoài mặt, not wrong, nó không sai but it's not necessary. nhưng mà nó không cần thiết. When I still have the deciduals teeth, Khi chúng ta có cái deciduous I mean deciduals molars, và chúng ta có cái răng cối đó, I don't need the headgear. chúng ta không cần cái hết kia. Okay, for example, Ví dụ we can work chúng ta có thể làm việc placing some composites đặt một composite in order to control the occlusion. để control để cái khớp cắn And I can change the patient's occlusion. và chúng ta có thể thay đổi cái khớp cắn của bệnh nhân. Posturing appliances are very good Và những khí cụ mà định tư thế thì rất là tốt. as functional appliances. Đó là những khí cụ chức năng đó anh chị. Early permanent as well. Dạ, thì đó là những cái ở giai đoạn đầu của răng hỗn hợp các cụ. When there is no deciduous molars involved. Nếu như chúng ta không có cái ở phía sau, chúng ta không có cái We can use the functional appliances as a chúng ta retainer. if we don't have what in the behind Deciduous molars. rồi chúng ta không có cái chỉ có cái răng sữa thôi, chúng ta không có những cái răng vĩnh viễn sau deciduous. Yes. If I have deciduous molars, I don't need that. Nếu tôi có cái răng cối sữa chúng ta không cần. Elastics I will discharge at this moment. Và cái thun á, thì tôi bỏ, tôi không dùng. Như vậy phương pháp để orthopedic thầy chỉ có 3 cái trên. Elastics is more permanent. Dạ. So the target is to avoid this problem. Và cái mục tiêu là tránh cái tình trạng này. I don't want to have that. Dạ. Okay? And have a good growth. Để chúng ta phải có một cái sự tăng trưởng It tốt. means release the patient's compression. Dạ, tất nhiên là chúng ta để cho cái khớp này nó vượt là I want to nhạy. decompress condyles. Decompress là phải cử cái nén cái đầu tóc. Okay? Especially in a class 1, class 2. Và đặc biệt là hạng 1, hạng 2. Class 3 sometimes we can compress depending on the case. Okay? So diagnostics is always 3D. Và phân tích á, chẩn đoán nó luôn luôn là phải theo 3 chiều không gian. We need to pay attention Chúng ta cần phải chú ý đến that we have 6 goals
for the treatment. Chúng ta có 6 mục đích. Mục tiêu Functional, của cái điều trị sớm. use the Đốt growth, chức năng, tận dụng sự tăng applicate trưởng, forces of occlusion, dùng lực của ngoan gai, dùng lực của khớp cắn remove habits. và tháo gỡ các thói quen. And the good thing, Và cái điều tốt đẹp là I still have a second chance. chúng ta vẫn còn có một cái sự thay đổi thứ khác. If something bad happened, Và Đấy. điều gì đó xảy ra, couldn't treat very good, chúng ta không thể điều trị rất tốt. I still have another chance. Chúng tôi vẫn còn cần phải có sự thay đổi. I still have another growth spurt. Và chúng ta cần phải có một cái bùng phát tăng trưởng như thế. If I only treat at Nếu 12, chúng ta muốn làm, I only have one growth spurt. This one I miss. I couldn't use. cho nên chúng ta không phải thêm, chứ chúng ta không thể nhìn thấy được nếu không có. Many articles somehow talk about that. Rất nhiều bài báo đã nói về vấn đề này. For example, Ví dụ, effect of low masticatory function ảnh hưởng của cái chức năng nhai rất kém. to condylar growth. Chức năng nhai thấp lên cái sự tăng trưởng lồi cầu. They make a study in a rat. Cái này là nghiên cứu ở chuột. And they say Họ nói rằng low forces cái chức năng mà thấp thì làm giảm tăng trưởng lồi cầu. makes the condyle grow Giảm little, tăng trưởng cầu một tí. little. Và And the cartilage become very thin. cái sụn nó trở nên rất là mỏng. And they say probably it's because the force distribution Và nó có tác động đến sự thay đổi cái sự phân bố của lực nhai inside the joint area ở trong cái vùng của khớp thái dương hàm. is very little with a very poor masticatory force. Và bởi vì nó không có cái lực nhai, nó không có cái. So good bone growth Và cái good bone growth, cái Needs- xương tăng trưởng xương tốt. needs forces of mastication. Và cần phải có cái lực nhai. Muốn có sự tăng trưởng của xương phải có lực nhai. If we extract the teeth, Nếu chúng ta nhổ răng there's no way to have good occlusion. và nó không có thể có được rất cắn tốt được. This is another one. Một cái nghiên cứu khác, Correlations tìm có between mối tương quan giữa cái đặc trưng lồi cầu và hình thái của nó. condylar growth and the class 2. Và như vậy là đặc trưng của lồi cầu và hình thái They say của xương hàm. the case of class 2 have condylar Và incline, condylar angle, incline distal, chúng ta thấy là ở đây chúng ta là bệnh nhân có những cái đặc điểm mà về mặt mà nó thể hiện là cái khoảng khớp ở trên thấp and being và this cái way, lồi cầu nó có gập ra phía sau. being this way, long faces. Và nó sẽ tạo ra cho bệnh nhân này cái mặt hình, cái khuôn mặt mở. And this is from Ricketts. Đây là những cái hình của Ricketts. The same patient. Cùng một bệnh nhân One side, the mandible like this, và một bên cái xương dưới như thế này, and the other side, the mandible like this. và ở đây cái xương dưới như thế này. Two sides different. Cái này là hai sai, This is odd. hai cái tác trùng phổ mà chúng But ta nobody thấy born ở like cái- this. không ai được sinh ra như thế này hết. It is acquired. Chúng ta thụ đắc, chúng ta mắc phải. And acquired by what? Forces of occlusion. Thông qua cái gì? Thông qua cái lực của khớp cắn. So we can avoid asymmetries Chúng ta có thể tránh những tình trạng bất đối xứng and control mandible and space, và chúng ta especially tự kiểm soát cái hàm dưới tiền. rotation, facial axis. Facial Thấy cái đóng lại cho nên và cái đó nó đóng lại cái trung mặt nó đóng lại. Always, when I rotate the mandible down like this, Rồi khi chúng ta thấy đóng cái trục mặt này, I compress the condyle. chúng ta phải nén cái lồi cầu, Always. luôn luôn là như vậy. And always when I rotate the mandible up, Và khi chúng ta làm cho cái này nó lên trên, I tend to decompress the đó condyle. tức là cho cái trục mặt nó đóng lại ấy. Cái này là mở ra cái này, nếu trục mặt đóng lại thì chúng ta sẽ có cái vấn đề được cải thiện tốt hơn.
This is a basic concept. Đó là cái quan niệm căn bản. Trong trường hợp này là cái mũi tên này là mở ra, mở khuôn mặt. Rotation, compression. Mở ra. Còn cái này nếu như mà You move the condyle from here to here. chúng ta đã di chuyển cái đầu cầu từ chỗ này sang chỗ này. Rotation, compression. Và chúng ta có rotation, Downward rotation, compression. Poison. Đó là tác động. Class 2 cases. K2, Class 1 case. K1, Class 3. Okay. hạng 3. So you need to find equilibrium. Chúng ta cần phải tìm ra cái cân bằng. In many cases, we need multidisciplinary treatment. Và rất nhiều trường hợp chúng ta phải điều trị theo kiểu liên chuyên khoa phối hợp. So we need to unlock the malocclusion Chúng ta cần phải làm rất là nhiều cái and work in a biological sequence. và chúng ta phải phân các trình tự. First, Đầu tiên, when I have a problem, khi tôi có vấn đề, I need to be careful with the transverse dilation. khi chúng tôi phải chuyển nó qua đúng. So I need to treat the case transverse. Nếu chúng ta lấy thì chúng ta sẽ điều trị cái theo chiều ngang. Where should I go to check if I need to expand? Và khi mà tôi muốn kiểm tra thì cái răng này nới ra bao nhiêu, tôi kiểm tra thế nào. Do you remember? Các bạn nhớ không? During my diagnostics, what Các should bạn I see? còn nhớ cái làm chim không? Cái gì? Các bạn nhớ không? If I need to expand or not? Và khi chúng ta nhớ khi chúng ta nới rộng ra, các chị còn nhớ khi nào chúng ta nới gì? Chiều ngang là expansion đó. Expand là transverse đó. Đúng rồi. Dentometric. Oh yeah, thank you. Thank you so much. Dentometric. Imagine. Mình sẽ nới theo chiều ngang là dựa vào dentometric. If it is small, we need to expand. Và nếu như mà mình thấy nó cái thấp hơn cái đó thì mình có thể. Doesn't matter if you see or not. Không có phải là vấn đề nếu như các bạn có cắn chéo hay không cắn chéo. Có nhiều người nói là chỉ nới rộng á, khi gặp cắn chéo mới nới rộng. Còn cái hàm hẹp mà ở đây nó đều hẹp và nó có cái phủ bì ra là không có nới. Quan điểm của bioprofessor không đồng ý. Nó có buccal overset, cái cắn bình thường theo chiều ngang, nhưng mà hẹp thì vẫn, tức là sự khớp bình thường, sự khớp If the case is narrow, nếu cái ca đó nó hẹp expansion. First thì thing. nới như vậy, ca hẹp thì nới, mà muốn hẹp đó thì so với gì? So First với thing to do. làm cái dentometric mà so. If I see a crossbite, đầu tiên quy tắc là nếu thấy cắn chéo just go. là nới ra nè, đúng không? Và cái này là ai cũng đồng ý hết. Tất cả các ông thầy nào đều đồng ý là Next, you take care is the vertical. Đó, cho nên thầy cũng đang nói đó rồi cũng tin, nhưng mà ông nói là ông sẽ nới ngay cả khi không cắn chéo. Is it Nhưng mà bây divided? giờ cái thứ hai, cái trình tự điều trị thứ hai là theo chiều đứng. Chúng ta đang đi vào cái trình tự của bioprogressive, phải điều trị theo chiều ngang trước, rồi thứ hai là điều trị theo chiều đứng. Is it divided? Is it open bite? Thì nếu như mà nó điều trị theo chiều đứng là vấn đề là gì? Cắn sau, cắn hở là vấn đề theo chiều đứng. Vertical. And for the final moment, Và cái cuối cùng, if needed, nếu cần thiết, because usually và vì thường when I fix transverse and I fix vertical, khi chúng ta xong cái chiều ngang, xong cái chiều đứng, sagittal is already automatically made. và cái vấn đề theo chiều trước sau tự động giải quyết rồi, nhờ hai cái kia là xong. Okay? Yeah. Don't miss this sequence. Đừng có làm trật cái quy trình này, đừng For có example, cái trình tự này. If I have a class 2 case, Ví dụ như khi các chị gặp một ca mà hạng 2, the functional appliance is not my first appliance. cái khí cụ chức năng không phải là khí cụ đầu tiên của tôi. If I have narrow arches, Nếu tôi có cung hàm trên mà hẹp, I need to expand. tôi phải nới ra, vì tôi phải theo trình tự là gì?
vấn đề theo chiều ngang trước. Còn cái cột chức năng thường thường là nó nhảy cái khác, là vấn đề theo chiều gì chị? Trước sau. Các gì nói nữa? Okay? Ok. Clear? Rõ ràng không? Khi nào cái này là khi điều trị các chị phải luôn luôn là chiều ngang trước, chiều đứng rồi mới chiều trước sau. So first, Việc đầu tiên control maxilla. phải kiểm soát cái xương hàm trên. Maxilla is my target, Cái xương hàm trên là cái target của tôi, tức là cái mục tiêu của tôi. especially transversal. Đặc biệt á, là theo chiều ngang. Okay? Next, I will take care about the mandible. Và kế tiếp nữa tôi mới lo cái xương hàm dưới. Because maxilla Bởi vì xương hàm dưới is a template là cái khung for the mandible. bởi vì cái xương hàm trên là cái khung cho cái xương hàm dưới. The maxilla Cái xương hàm trên, shape hình dáng xương hàm trên, guides the mandible. nó hình dáng xương hàm trên sẽ hướng dẫn cái xương hàm dưới. Very important. Rất là quan trọng. If I go back to embryology, Nếu như chúng ta quay trở lại cái phần mà phôi học á, oh my God, embryology. dạ là Chúa, bây giờ các anh chị cũng phải học về sinh học ha. When Khi nào the mandible is forming, xương hàm dưới được hình thành khi nào? the maxilla is already there. Thì xương hàm trên đã có sẵn rồi, thì xương hàm dưới nó hình thành khi nào? And before maxilla, Trước xương hàm trên, who's already there? trước khi có xương hàm trên thì cái gì có ở đó? The tongue. Là cái lưỡi. Tongue is forming Lưỡi before everything. Lưỡi được hình thành trước mọi thứ. Tongues give the shape. Lưỡi nó mới tạo ra hình dáng. Tongues give the shape for the maxilla. Và lưỡi nó mới tạo ra hình dáng cho xương hàm trên. Gives the shape for the mandible. Và lưỡi nó tạo ra hình dáng cho On xương hàm dưới. embryology. Đó là dựa theo kiến thức về phôi học. So if I adjust the maxilla, Nếu chúng ta điều chỉnh cái xương hàm trên, I'm able to adjust the mandible. tôi có thể là điều chỉnh cái xương hàm dưới. If I don't adjust the maxilla, Nếu tôi không chỉnh được cái xương hàm trên, I cannot adjust the mandible. tôi không chỉnh được cái xương hàm dưới. Clear? Các chị rõ không ạ? I see a problem on the mandible. Tôi thấy cái vấn đề ở xương hàm dưới. But the mandible is just adapted. Nhưng mà xương hàm dưới á, nó chỉ là thích nghi với cái xương hàm trên. It's just adaptation. Đó là quá trình thích nghi thôi. Because Bởi vì maxilla is the shape. Bởi vì cái xương hàm trên nó là cái hình dáng, nó là cái khung á. Nó là cái khung mà hàm dưới nó phải đi theo vào. And teeth, Dạ, răng. I need to control molars carefully. Chúng ta cần phải là đi ở về răng là chúng ta phải kiểm soát răng cối cẩn thận. Posterior control. Dạ, phải kiểm soát cái răng cối ở phía sau. And I need Tôi cần phải có. to control Tôi cần phải kiểm soát incisors. các Sorry, răng cửa. it moved too fast. Dạ, đầu tiên là phải kiểm soát cái răng cối theo ba chiều không gian, rồi kiểm soát răng cửa. Cái này thầy nói bấm chạy nhanh quá. Okay, let's go. So we have Và chúng ta có quadrilates. chúng ta có cái cù Barthelin. My remote is too fast. I don't know why. Yeah. Maybe you may use this. No, maybe the PowerPoint is not. The sequence is not Yeah. here. In angulation, Chúng ta có cái góc giữa các răng cửa này. Như vậy tương tự để kiểm soát răng á. vertical control, Về hàm á, thì anh chị nhớ hàm trên trước hàm dưới sau. Về răng á, thì các chị phải kiểm soát răng cối theo ba chiều không gian, rồi sau kiểm soát cái góc giữa răng cửa. mechanically, Về phương diện cơ học á, cơ học cơ khí tức là về khí cụ á anh chị. I made some changes. Tôi có sự hơi khác cái phần trên này. But the sequence of animation is Yeah. here. First, quadrilates. Đầu tiên là tôi dùng cái Barthelin. This is why it's the first appliance we Đó will là cái practice. cụ đầu tiên.
Because quad helix was for transverse on the maxilla. Bởi vì quad helix là giải quyết cái vấn đề theo chiều ngang ở hàm trên. Depending on the age, I go for extra auto traction. Tùy theo tuổi thì chúng ta có thể kéo ngoại viện. Some ages I don't need it. Yeah. Some ages we can do composites or something like that. Dạ thì có một số cách nữa là chúng ta sẽ dùng composite. Chúng ta trám composite cũng là cách chúng ta đắp composite. Later on we can go with utility arches. Và về sau nữa chúng ta sẽ theo cái cung tiện ích. And elastics is just later on. Và thun liên hàm thì là sau cùng. Because the elastic's going to be the sagittal stage. Bởi vì cái thun liên hàm là nó điều chỉnh theo chiều trước sau. We need to quantify forces. Chúng ta cần phải xác định cái lực, định lượng cái lực. We come back here later, okay? Chúng ta sẽ quay trở về cái vấn đề này We sau. talk about mechanics and so on. Khi chúng ta được nói về cái cơ học. I will be back. Cho nên thầy ông bỏ qua cái này, ông không có nói cái này. So don't worry. Here, Dạ. quad helix Đây là cái quad helix. is an appliance like this. Đây cái khí cụ quad helix ngày nay nó như thế này ở phần C đó. We can use for expansion, Chúng ta có thể dùng nó để nới rộng, for molar rotation, để xoay một chút. and it was developed by Ricketts in this sequence here. Và nó được phát triển bởi Ricketts vào năm như thế này đấy. In 1949, 1949, when he was a student in Chicago, khi mà Ricketts là sinh viên ở Chicago, he used yeah. the concept of Porter arch. Thì sẽ dùng cái quan điểm về Porter Porter. dạ. Cái quan điểm là dùng cung Porter. At that time, he used an arch like this, Và very lúc đó simple, thì là dùng cái dây cung như thế này. and he used piano chords. Piano, play Là piano dùng cái dây đàn piano to expand. để làm cái cụ nới. Later on, Về sau Rocky Mountain came with the stainless steel. và Rocky Mountain nhảy vào cuộc và đưa ra những sản phẩm bằng SS. Ricketts started to use a button. Dạ, cho nên bắt đầu là thấy cái Supporting the button expansion. cột nhựa đấy. In 55, Ở đây là 55, he modified the Porter arch, và nó modify, nó put thay some đổi. loops, Chúng ta đặt cái lớp 4 loops. 4 lớp. This is why quad Đó thì helix. đó là lý do là phải có cái chữ quad trong cái tên cái cụ quad, tiếng Latin là 4, helix là vòng xoắn. Greek. Dạ. Okay. Tiếng Hy Lạp. And Quad là Hy Lạp và Latin. now is the shape, the shape that we have till now. Dạ, và đó ông mới ra được cái hình dáng mà bây giờ chúng ta có đây. Cái helix là cái vòng này, quad là 4. The idea to put loops Dạ, chúng ta đặt một cái lớp đó. is to reduce forces, Quad đó là 4, helix là vòng. to be more flexible, Để cho nó tăng thêm tính đàn hồi and for help us to control rotation as well. và để giúp chúng ta kiểm soát cái sự xoay. So that's the quad helix creation. Đó là cái lịch sử để hình thành nên cái quad helix. In the Wilson system, Và cái hệ thống Wilson, which is the one we will practice, đây là cái loại mà chúng ta sẽ thực hành. is very, very interesting Rất là thú vị because bởi vì we can remove, chúng ta có thể tháo ra and we will put in here, và chúng ta đặt vào đây and we can remove. và chúng ta có thể tháo ra. So we can do outside Chúng ta có thể điều chỉnh ra bên ngoài miệng activations. và kích hoạt nó. We can do outside Dạ. changes. I Chúng don't ta có thể know. thấy những sự mà thay đổi là ở bên ngoài. Move things unpredictable Dạ, because di this chuyển is cái very đúng cái tiên đoán được. interesting system. Đây là một hệ thống rất là thú vị. This is Professor Wilson's son. Đây là ông Wilson mà ông Wilson con á.
There's nothing inventor because this system is very old. Và cái hệ thống này nó rất là cũ rồi mà This is not something new. nó không phải là cái gì đó mới mẻ. And we have a lot of appliances Chúng ta có rất là nhiều khí cụ. inside the same system of attachment. Và ở đây chúng ta có nhiều cái attachment cái dòng Vision đó là cái dòng lót ghép. Nó có hồi nãy chị thấy có cái lỗ hai cổng để gắn cái này. So we go like a transponder bars, Cụ này muốn điều chỉnh cho nó mình có thể mình tháo ra ngoài chỉnh the nó quad helix, đây là quad helix. and lingual arches. Đây là cái cung lưỡi. Cái này là PVA, right? Yeah, transponder arch bars, Cái này là cung ngang cẩu. Cái này cũng là cung ngang cẩu. quad, lingual arch. Và cái này là lingual arch. It's very interesting. I worked with this system a long time already. Và tôi làm việc với cái hệ thống này rất là lâu. Cái này cái cụ visa. It's very, this is very useful. Nó rất hữu ích. You know, the funny thing is my secretary, Và có một điều rất là buồn cười với my bộ old tư của tôi. secretary, they keep, when I remove the quad helix, I throw Và khi tôi dùng cái quad helix xong thì tôi liệng thùng rác. to a box of pre-sterilization box before discharge and so on. Và trước khi bỏ vào trong cái hộp mà để vô trùng trước khi bỏ đi. I drop there and I leave. Và tôi bỏ xuống là tôi rớt bỏ. But my secretaries Nhưng mà thư ký của tôi kept them giữ chúng and put in a plastic bag. và bỏ trong một cái bịch ni lông. And I moved to my office, a new office, about 2 years ago. Và tôi dời phòng khám về địa điểm mới cách đây còn 2 năm. I didn't know she was keeping that Tôi không biết là cô giữ cái đó. because I always put a new one. Bởi vì tôi luôn luôn mỗi bệnh nhân tôi đặt cái mới. When I see the bag Khi tôi thấy cái bịch đó this big, to này full of quad helix, và đầy quá trời đấy. Long thầy để qua đây cho mấy người thực hành. it's good to know that I put how many, I don't know, Cho nên tôi không biết là tôi đã đặt cái đó bao nhiêu cái. thousand of quad helix. Cả ngàn cái. It's a huge thing. Đó là điều rất là số rất là lớn. So it's interesting system. Đây là một hệ thống rất là thú vị. Sometimes I will need soldered quad helix, but majority, 95% of your patients, you're going to use this. Cho nên chúng ta thấy là khoảng 95% là mình có thể dùng nó. We need a band. Chúng ta cần phải có cái câu. Molar band. Đó là câu răng cối. We need the Wilson attachment. Chúng ta cần phải có cái phần gọi là attachment của Wilson. Là phần này, phần mà để gài vô trong cái câu. The Wilson tube. Đó, cái Wilson tube. And you can see here. Cái này là cái Wilson tube. This tube we have a groove. Các bạn thấy ở đây nó có cái rãnh ngang không? Giữa hai câu có rãnh ngang. When you fit the appliance with those posts. Thì cái này gọi là cái post khi mà chúng ta ấn xuống. So when I fit with this post into the tube, it clicks like. Nó kêu click. Ở chỗ này là chị thấy người ta dập lõm vô, cho nên cái phần này cũng lõm vô, cho nên nó lồi vô ở trong ống này nè. Cái ống này không phải là ống trơn, ống này bị lồi vô chỗ này một tí. Cái phần này nó có cái lỗ này. Khi chúng ta đưa vào đây chúng ta bóp mạnh cái thì là gì? Nó đi vào và cái lồi ở trong cái ống này nó kết với cái lỗ của cái post này nó giữ ra. Cái gì nói được không? Giống như mấy cái nắp bút của mình á, nắp bút của mình á cũng có cái phần này. Cái gì đó? Chỗ này có cái chỗ gờ này, chỗ này có lỗ một chút. Mình kéo mạnh thì nó ra, nhưng mà gì? Đó. It locks. Nó khóa lại. And the patient cannot remove. Và bệnh nhân không có thể lấy ra được. But the next appointment you can remove. Nhưng mà kỳ hạn kế tiếp mình có dụng cụ là mình lấy ra được. Cho nên cái khí cụ này là khí cụ tháo lắp đối với nhà lâm sàng, nhưng mà cố định đối với lại bệnh nhân.
like this. Trừ cái nào mà nó phá quá thì nó tháo ra được. Yeah. And for some of the bad boy he can remove. But remove the band. Yeah, nhưng mà thường nó không biết cách lấy, nó lấy ra là nó phải lấy luôn cả cái khâu ra luôn, chứ nó không thể nào tháo cái này ra và khâu lại. Còn mình có dụng cụ là cái cây scaler đó, cái cây số máy, cây Shure đó, mà lát nữa các anh chị phải có cây đó để. No, it's not easy to remove. It's hard. Yeah. Yeah. So once you lock. Dạ, các anh chị thấy không, đưa xuống đó cái đụng đó mình phải bấm mạnh cái thì nó mới vậy, nó qua cái phần mà hơi bị kẹt đó. I have the meso post a little bit bigger. Dạ, cái post á, mà phía gần á thì nó dài hơn. And this is a signal that the appliance is full. Dạ, đó là một cái tín hiệu cho thấy là cái post này nó đã đi vào cái ống hết. And I have this little hole here. Chúng ta có cái lỗ ở đây to insert the instrument để đưa cái dụng cụ vô. And remove. Chúng ta đưa dụng cụ vô, chúng ta xoay thì nó đẩy lên. So very nice. Rất là hay. Còn cái phía xa là để chúng ta kẹp cái kèm. You can get this tube. Dạ. Cái ống phía xa chúng ta kẹp cái kèm bên đây bên dưới, chúng ta bóp hết. Chứ còn chúng ta bóp ở phía gần không được, vì khi đi xuống thì sao? Nó ló ra, còn này không bao giờ ló. With or without this. Yeah. Thì cái ống Wilson này, cái ống mà mình đó là cái ống Wilson, nó có thể có cái hút ở giữa, có thể nó không có, nó có hai phiên bản. Doesn't matter. Dạ, nó không có quan trọng là cái nào. This hook is just an accessory. Cái hút á, là cái hút này là cái móc á, cái móc này á, là phần phụ thôi. If you want the last. Nếu như mình muốn đeo thun rồi đó. Nếu thì mình làm cái hút đó để mình for the locking. Yeah. Doesn't make any difference. Yeah. Cho nên đối với cái cơ chế mà để nó khóa cây post này, và cái post này nó sẽ gắn với khí cụ anh chị ha, gắn với lại cái cũng được gắn vô cái nằm là một phần của battery. In mouse. Ở trong miệng là như thế này. This is the way the buns stay. Đây là cái khâu đã được yên vị. We need to select the band very well. Chúng ta cần phải chọn cái khâu thiệt là tốt. Because we need the distance. Và có một cái khoảng cách between the crucial surface giữa cái mặt nhai của trans and the tube. Và cái bề trên của cái tiếp. If the tube is too occlusal, nếu như cái bề trên tiếp này nó quá về phía nhai, the patient bites the appliance. Và bệnh nhân cắn cây khí cụ. You can break. Các bạn có thể là vỡ. So select properly, cement. Mình gắn xi măng. So we can do this very good for early, but also it's also okay for adults. No? Cái này nó rất tốt cho cái điều trị người sớm và cũng phù hợp để điều trị người lớn. It's valid for both stages. Nó có giá trị cho cả hai giai đoạn điều trị sớm cho trẻ con, cho người lớn. So transverse, which is our về cái chiều ngang main approach. Chúng ta phải theo cái chiều ngang. We go for expansions. Chúng ta sẽ nới rộng. I don't like to make animations in my slides because of that. Earlier the better. Thì sớm là tốt. When you can expand early is much nếu better. như chúng ta nới rộng sớm. Because I have minimal secondary problems. Nó có một cái vấn đề thứ phát với tác dụng phụ. Okay, much better. Thì sẽ tốt hơn nhiều. When I took this interview. Đây là tôi lấy cái cuộc phỏng vấn from Journal of Clinical Orthodontics. ở trên cái tạp chí Chỉnh nha lâm sàng. This is Dr. Gottlieb. Bác sĩ Gottlieb. Which was a German guy. Là người chủ tọa, người chủ phúc. He interviewing ông ta phỏng vấn cái bác sĩ Slavicek. Phỏng vấn bác sĩ Slavicek. He's Austrian. Là ông Slavicek là người Áo.
And he said, he asked a question to him here. Và ông đặt cái câu hỏi cho ông Slavice. How does the developing of occlusion Là thế nào một cái khớp mà đang phát triển produce joint nó tạo problems? ra cái vấn đề về làm thế nào một khớp cắn đang phát triển nó gây ra vấn đề về khớp tay dương hàm, mà một cái khớp đang hình thành nó gây ra vấn đề khớp tay dương hàm. He said Và ông nói when we have anything, I will summarize, I don't want to và read it. tôi sẽ tóm tắt chứ không có. He said that when I have unilateral function, và khi chúng ta có một cái vấn đề lateral function, cái chức năng hai bên, unilateral function, ở đây chúng ta unilateral function, okay, một hệ thống thần kinh mà nó không có đồng đều hai bên. the system Unilateral tức là mỗi bên một bên thôi, nhai một bên thôi này. will grow asymmetrically. Và cái hệ thống nó sẽ tăng trưởng theo kiểu không có đối xứng. And Và after 10 years old, và sau 10 năm, everything is established. Mọi thứ được là hình thành nên. And if you try to only expand at this time, Nếu như mà chúng ta muốn là nới rộng nó sớm, it's not enough không có đủ, because the system is asymmetric. bởi vì là cái hệ thống nó bất đối xứng. So if you want to expand and have minimum vertical problems, Và chúng ta muốn nới rộng thì chúng ta phải có you need to do very early, chúng ta cần phải làm rất sớm. as soon as you see. Và ngay khi mà chúng ta thấy cái vấn đề này làm gì. Okay? Ok. And this makes Gottlieb ask him a question. Và ông Gottlieb ông mới hỏi tiếp. Do you want to see children early? Có muốn khám bệnh nhân sớm không? Absolutely. Chắc chắn rồi. I'm imagining this. Yeah. I'm imagining he's telling me this. Yeah. Because this is the way he says. Yeah. Absolutely, Nelson. Absolutely là cái giọng điệu đó là cái giọng điệu ông thầy ông hay nói với tôi. And Đấy, ông thầy Slavice là ông thầy sau này của ông thầy. I want to see kids. Tôi muốn xem khám bệnh nhân 4 years of age. 4 tuổi. 4 tuổi. Okay? 4 tuổi. It's very good. Nó rất là tốt. Because I still don't have Bởi vì chúng ta nó vẫn chưa có severe asymmetries. chưa có sự bất đối xứng nặng. And asymmetry Và cái sự bất đối xứng is a vertical problem. là vấn đề theo chiều đứng. Quadrilateral is not able to fix totally. Có thể biết không thể nào mà chỉnh sửa lại nó một cách hoàn toàn. A vertical problem. Cái vấn đề theo chiều đứng. I need something else. Chúng ta cần phải có một cái khác. Things become more complicated. Là khi mọi thứ nó trở nên rất là phức tạp. And Bench Và Bench, told us ông Ben 1985, 80% of our 80% cases 80% các ca chỉnh nhai will need sẽ cần phải expansion. nới rộng. So we need to know Chúng ta cần phải biết, how to control expansions. chúng ta cần phải biết làm thế nào để kiểm soát được. Because this is a very common problem. Bởi vì đây là một cái vấn đề. And we have basically two kinds of expansion. Và chúng ta có hai cái ca, Dentoalveolar expansion hai trường hợp là trường hợp nới rộng răng xương ổ and và trường hợp thứ hai skeletal expansion. và chúng ta nới rộng xương. Có hai loại. I can expand the Tôi có bone thể nới rộng xương and remodel và tái cấu trúc lại xương, tái mô hình hóa the xương, bones. cái xương Dentoalveolarly về răng xương ổ with a very gentle and very light forces. với cái nhẹ và lực nó nhẹ. The bones can adapt, Và cái xương nó sẽ thích nghi, reshape. nó sẽ định hình lại. Bones are very plastic. Là xương nó rất là đàn hồi.
But nó rất là dẻo. You must be gentle. Và chúng ta cần phải là phải nới. You cannot exceed biological limits. Chúng ta không có làm quá giới hạn của cái sinh học. Chứ không phải là nới vô tư, không có cái giới hạn. And và when I need to open the suture, khi tôi cần phải mở cái đường khớp, I need tôi cần có to expand scalpel. Chúng ta cần phải nới nó là nới xương. It's a different concept. Đó là một cái quan niệm. One delivers a very heavy force. Và khi lúc đó chúng ta phải truyền một cái lực nặng, lực lớn. Or another one và một cái nữa delivers gentle, delicate. Được lại. Nới xương là các anh chị cần phải dùng lực lớn, và nới răng là anh chị phải cần lực nhẹ. Ok, được chưa? Nới xương là phải lực lớn nó mới bứt cái xương ra, và nới răng là lực nhẹ. Đó. Ok. Do you understand that? Các anh chị nắm được vấn đề không? We will talk more. Chúng ta sẽ nói nhiều hơn. Don't worry. Đừng có lo. Yeah, how many gram? Yeah, I will talk about that. Tôi sẽ nói về chuyện đó. I will show every little thing. Tôi sẽ trình bày mọi thứ. Just an overview concept. Đây mới là bài tổng quan cơ mà. It's about to give you an answer. Để cho tôi sẽ cho anh câu trả lời. Around 200 something grams. Khoảng anh muốn thì tôi trả lời 200 gram. Okay. 200 gram cho cái orthopedic cho skeletal cho nới xương. Skeletal is beyond 475. 700. 475. 475. 470. Around 500 grams. Khoảng 500 gram. That's skeletal. Là xương, lực xương. Quadrilates. This is the Wilson one. Đây là cái Wilson, cái quadrilates của Wilson. Các chị nói biết không? Quadrilates là bất kỳ khí cụ gì mà có 4 cái vòng tròn đó là quadrilates. Nhưng mà cái dòng của Wilson là nó được hàn vô cái post và nó được gắn vô cái ống Wilson. Còn các anh chị sẽ thấy có cái quadrilates những cái người ta hàn thì không phải là của Wilson, cho nên người ta gọi đây là quadrilates Wilson. Ok. Wilson means this attachment. Okay. Đó, Wilson có nghĩa là quadrilates này có thể tháo ra lắp vô được. Đó, có nhiều cái hệ thống để tháo ra lắp vô thì hệ thống Wilson là ống đứng mà chúng ta đang thấy. Có những hệ thống khác là ống nằm ngang và vân vân. Các chị nói được không? Cho đây ở đây phải nói là quadrilates Wilson. Chúng ta đi theo cái dùng cái đồ của Rocky Mountain là chúng ta dùng quadrilates Wilson. Ok. So, vì vậy, if we compare nếu chúng ta so sánh to a soldered quadrilates, đây là cái quadrilates hàn. This is the classic, the typical one. Đây là cái quadrilates hàn là rất là kinh điển, cổ điển. It's made Nó làm 4 cái vòng. Technician. Người kỹ thuật viên họ sẽ vẽ 4 cái vòng đó. Or you can do as well, but và các bạn có thể tự làm cũng được. Normally technicians. Đây là một kỹ thuật viên bình thường là làm được. And they bend the wire. Họ vẽ dây xong. And they solder. Họ hàng vảy. With a silver flux. Với cái chất trợ dung. And you can apply. Và chúng ta có thể expansion. Nới rộng. But nhưng if you need to activate more times, nếu như các bạn cần phải activate thêm nhiều lần, it's very difficult. Mỗi lần mà các chị muốn kích hoạt thêm lực là rất phiền. Because if you activating mouse, và để biết chắc được cái lượng như thế nào. I don't know exactly how to quantify. Để nghe trong miệng mà chị kích hoạt thì không biết được là lực bao nhiêu. I don't know how to quantify the force. Chúng ta không thể nào mà định lượng được cái lực. I don't know how to quantify the direction. Và không thể nào định lượng được cái hướng.
And I don't know how to, I don't know if this is the proper moment to activate or not. Và tôi không biết cái thời điểm đó là nó hết thực chưa. Maybe the system is still active and I don't know. Có thể là hệ thống nó còn lực trong đó mà tôi không biết. Đó là cái dở của quá trình. The best in this situation. Cái tình huống tốt nhất. Remove the bands. Là trong cái tình huống này cái cách tốt nhất là tháo cái khâu ra. Activate. Để kiểm tra rồi activate lại. Cement again. Rồi mới dán lại. Too crazy. Quá nhiều rồi. Too much. Quá nhiều. The clinic, we cannot do it. Dạ, chúng ta không có trên lâm sàng không có làm ra được. When I use a solder coagulus like this. Khi tôi dùng cây quá trời lý hàng như thế này. 4 years old kid. Ở những đứa trẻ 4 tuổi. Because the expansion needed. Dạ, bởi vì bé bé này nó cần phải nới rộng. Is very little. Rất ít. And I can cement pre-activated. Dạ, tôi cây gắn xi măng của cái khí cụ đã được kích hoạt rồi. And the kids at 4 years old is not easy to handle, okay? Và đứa bé đó có 4 tuổi nó hơi gặp khó khăn trong việc mà nó điều chỉnh với khí cụ, nó handle, nó xử trí với khí cụ. So you cement, pre-activate very quick and bye. Và ta làm rất là nhanh xong rồi bye bye. And it goes naturally and và nó nới just one single activation. Chỉ có một cái kích hoạt đơn lẻ thôi. And 2 months ready. Và 2 tháng sau. Very fast. Rất là nhanh. But when the patient has a permanent teeth, nhưng mà nếu như mình có cái permanent teeth, cái đó có rãnh vĩnh viễn. I prefer the removable system. Dạ, tôi rất thích làm cái removable system, hệ thống cố định. So now the Wilson system is more. Và bây giờ cái hệ thống Wilson thì nó đang rất là thú vị. The wire is usually constructed. Cái dây mà chúng ta usually no, it is constructed. Chúng ta đã construct, chúng ta sẽ sản xuất ra cái khí cụ này. One alloy. Nó làm bằng cái hợp kim có tên là blue alloy. Blue alloy. Alloy màu xanh. Alloy is a brand trademark. Lại là cái nhãn hiệu thương mại from Rocky Mountain. Của Rocky Mountain. It's a very nice alloy. Và một cái hợp kim rất là tốt. Developed by Professor Ricketts. Là nó được phát triển bởi bác sĩ Ricketts. It's very easy to bend and to work. Và rất dễ làm cái này. And very light and gentle. Và nhẹ thôi, nhẹ nhàng. So being blue alloy và cái blue alloy is very easy to work. Và làm việc với nó rất dễ dàng. And the patient we deliver to the patient a very light and constant force. Và chúng ta truyền đến cái hệ thống của bệnh nhân một cái lực rất là nhẹ, cái cụ này rất là nhẹ và đều. So the wire internally is 0.96 và cái dây phía trước là 0,029. And the extenders outside và cái bên ngoài cái are 0.75. Và cái đó là 75. Cái này là 0,75 các anh chị. Còn cái phần chính là cái 0,38 inch, tức là 965. Còn cái phần này nhỏ nhỏ này là 0,75. Đó là phần anterior, đây là phần anterior extension. Those extenders là nó cái kích thước như vậy. We can use or not. Và có cái loại làm sẵn các anh chị có thể làm. If you don't need it, just cut. Thì mình có thể mua cái loại làm sẵn. It's available in 6 different sizes. Nó có 6 size, từ số 1 đến số 6. From 1 to 6. Từ số 1 đến số 6. And I tell you. Và tôi nói với các bạn. Number 1, number 2. Số 1, số 2. I never use it in my tôi không có dùng. 30 years old. 30 năm nay tôi không có dùng số 1, số 2. I never see a case to tôi chưa thấy các cái ca nào mà hãm hẹp nhỏ để dùng số 1, số 2. So
Maybe baby. I don't know. Dạ, có thể là cái làm này cho mấy đứa baby, mấy đứa mới trẻ này. So, number 3, Số 3, if you can, nếu có thể, you can go in and just see those teeth. có thể dùng nó cho răng sữa. Number 4 and 5, 4, 5, going to be majority of your đó case. chính là đa số ca các bạn. Number 4, Số 4 let's say 30%, là khoảng 30%. 20% of your cases. Yeah. Number 5 is majority. Và số 5 là đa số, ở dưới là đa số. Number 5, maybe Số 5, 80% to 70% of your cases. dạ, khoảng 70%, 70% of the case. Yeah, about that. Khoảng 70% số lượng ca. Number 6, very rare. 6 là số 6 ít lắm. 1 in 100. Dạ. So- Một ca trong cả 100 ca ví dụ như số 6. If you want to practice this system in your office, Và các bạn phải làm này ở trong phòng khám. you can get the number 4, number 5. Nếu mua, các chị mua số 4, số 5. Number 5 is more common. Và số 5 là phổ biến hơn. So you don't need to buy Đừng from 1 có mua to 6. full, đừng có mua đủ 6 loại. Okay? 4, 5. Buy the 4 and 5. Mua số 4, số 5 thôi. Enough. Đủ rồi. Save your Vietnamese dons Và cứ cái Việt Nam mi đồng. for VIA. Dạ. And Và after the break, sau giờ giải lao, I'll tell you how can we quantify activation, và tôi sẽ chỉ cho anh chị cách định lượng cái mức độ mà kích hoạt, just and we will practice. và sau đó thì chúng ta thực hành. Ok, chúng ta nghỉ giải lao đi anh chị 10 giờ. So ask them to prepare the material. Và các phía công ty nhớ chuẩn bị